Hai người được dịch chuyển đến thế giới khác, nhưng một người làm trong văn phòng thám tử, còn một người thì vô gia cư. Mọi việc bắt đầu khoảng 1 tiếng trước, công chúa Sarah và cô hiệp sĩ Livia đang bị quân phản loạn truy đuổi. Do bọn chúng quá đông và hung hãn, Livia quyết định cầm chân mở đường cho chủ nhân chạy thoát. Lúc này Sarah đã chạy đến cổng dịch chuyển, tuy trông hơi nguy hiểm nhưng là đường thoát thân duy nhất rồi nên cô cũng không chần chừ mà nhảy vào. Anh chàng thám tử này là Sosuke, anh ta đang theo dõi người đàn ông kia do vợ ông ta nghi ngờ chồng mình ngoại tình. Bỗng nhiên từ trên trời rơi xuống một bé loli, cô bé thấy anh bị thương nên dùng phép thuật chữa trị cho vết thương lành ngay tức khắc. Cô bé giới thiệu mình là công chúa Sarah đến từ vương quốc Odin, cô chạy trốn đến đây do đất nước đã sụp đổ bởi quân nổi loạn. Sosuke vẫn chưa tin lắm bảo Sarah hãy chứng minh đi. Được thôi. Thôi mau bế lẹ bé loli này về, nếu không một lát chính quyền mà tới thì cả hai lên đồn. Bên kia, sau khi đánh đuổi quân phản loạn, Livia cũng đã nhảy vào cổng dịch chuyển, mọi người có vẻ sợ hãi cô vì người ngợm máu me thế này cơ mà. Trước tiên phải ra sông tắm cái đã, tiện thể xiên luôn vài con cá. Ở đây Livia gặp một người vô gia cư. Cô tỏ ra lạc quan nhưng đâu biết rằng đây là bắt đầu của chuỗi ngày khó khăn sắp tới. Để cô bé ở lại đây không phải ý hay, báo cho cảnh sát cũng chả ai tin. Sosuke định tạnh mưa sẽ để cô rời đi nhưng Sarah ra điều kiện. Cô sẽ xóa trí nhớ của anh, tuy nhiên ký ức bị xóa có thể là vài tuần hoặc tới vài năm, chưa kể cô chưa dùng phép thuật đó bao giờ, nếu xảy ra sơ suất anh có thể bị tàn phế. Sosuke nghe xong rén lắm đành cho cô bé ở lại. Sarah không chê đồ ăn ở thế giới này, chỉ là nó có hơi đạm bạc, cũng phải thôi vì nhà chúng ta nghèo đó Sarah ạ. Anh đang thất nghiệp, giờ còn phải bao nuôi nhóc nên phải tiết kiệm từng chút một. Vài ngày sau, Sarah đã quen dần với cuộc sống hiện đại. Cô được đi mua sắm, đến thư viện đọc sách, học cách sử dụng điện thoại. Tan làm về nhà, Sosuke thấy Sarah đang nằm đọc truyện Conan. Cô than phiền, ở thế giới này có rất nhiều trò giải trí thú vị, nhưng cái cô không chịu được là bữa ăn đạm bạc đó. Sosuke hứa rằng khi được trả lương sẽ đãi cô một bữa thịnh soạn. Sarah nghe thế thì khoái lắm, cô ngỏ ý dùng năng lực giúp anh hoàn thành công việc. Ngoài phép chữa trị và phép nổ, Sarah còn biết phép bay và phép tàng hình, có khác gì hack game đâu, nhưng lương tâm Sosuke không cho phép anh để một đứa trẻ điều tra ngoại tình được. Vậy anh có nhận vụ án giết người giống trong Conan không? Sosuke lạnh lùng đáp, nhóc đọc truyện Conan nhiều quá nên ảo rồi, không có mấy vụ án đó ngoài đời thực đâu, thám tử chỉ là một công việc, không phải là anh hùng chính nghĩa giống trong Conan. Hôm nay đối tượng Kosuke theo dõi có hành động lạ, bám theo phía sau anh phát hiện ra không có vụ ngoại tình nào cả. Thay vào đó anh ta bị bọn côn đồ moi tiền, bằng chứng đã đầy đủ, Sosuke chỉ cần báo cáo với khách hàng là công việc sẽ kết thúc. Nhưng bọn côn đồ đánh anh ta muốn bệnh, nếu không ngăn lại không khéo thanh niên đang xuất mất. Sosuke định báo cảnh sát thì nhớ lại lời Sarah nói, cuối cùng anh vẫn ở lại để cứu thanh niên kia. Ngay lúc này trùng cuối xuất hiện, Sosuke cũng không giấu nghề nữa, các chú vào đây anh cân hết. Sarah phô diễn những kỹ năng ảo ma Canada khiến chúng quấn ra đài, dọn dẹp xong mọi việc được bàn giao cho cảnh sát. Phần thưởng cho vụ lần này là thịt bò Hida thượng hạng, chỉ mới cắn một miếng Sarah đã không kìm chế nổi. Từng ngày trôi qua, Livia đã thích nghi với cuộc sống hiện tại, thậm chí cô nghiện luôn công việc tìm nhặt ve chai mà quên đi tìm công chúa. Tìm người ở một nơi xa lạ như thế giới này đúng là mò kim đáy biển, nên Suzuki đề xuất cho cô thuê thám tử. Tất nhiên phải có tiền mới thuê thám tử được, vì vậy Livia đã quyết tâm tiết kiệm từ ngày hôm nay. Livia quá nổi bật trong những người vô gia cư, biệt hiệu người đẹp ngoại quốc với mái tóc bạc đã lan đến tai mấy tên cò mồi. Anh chàng này đang deal cho cô một hợp đồng hấp dẫn, bao ăn 3 bữa, lương thưởng hậu hĩnh, việc nhẹ lương cao, chỉ cần tắm rửa sạch sẽ, nghiêng mình ráo nước rồi phục vụ khách là có tiền. Tối hôm sau Livia đến thử việc, nghề nghiệp mới của cô là tay vịn. Quản lý ưng ngoại hình của cô lắm nên nhận cô làm chính thức từ hôm nay luôn. Trước tiên làm sạch cơ thể cái đã, bước tiếp là chọn một bộ quần áo gợi cảm, cuối cùng là hái bưởi trả tiền. Cảm nhận ban đầu là rất quan trọng, nên người đàn ông này đã bị Livia thu hút hoàn toàn. Kết quả là 10.000 yên vào khe, còn bên này nữa nè, lấy tiền xong rồi cho sờ cái. Livia bắt đầu nghi ngờ về nhân sinh quan, kiếm tiền dễ đến thế sao? Việc bán bưởi nhẹ nhàng hơn so với còng lưng đi nhặt ve chai rất nhiều. Nhưng dòng suy nghĩ của Livia đã bị cắt đứt bởi cảnh sát đã bao vây cái động tà giam này. Thật là một ngày xui xẻo cho buổi làm đầu tiên của Livia. Trở lại cái gầm cầu quen thuộc, Suzuki đã tìm ra một địa chỉ uy tín để giúp Livia tìm người. Trùng hợp thay, văn phòng thám tử đó cũng chính là nơi Sarah đang ở. Livia được biết Sarah hiện đã làm trợ lý thám tử. Thấy cấp dưới của mình không nơi nương tựa, Sarah xin phép Sosuke thuê Livia không lương cho cô ấy một cơ hội. Thấy con bé năn nỉ dữ quá, không còn cách nào khác Sosuke đành lòng chấp nhận, thế là giờ Sosuke phải nuôi thêm một miệng ăn. Trước khi nhận công việc mới, Livia không quên gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến Suzuki. Thật ra ông ấy không phải là người vô gia cư mà là một tiểu thuyết gia nổi tiếng đang chán đời. Cuộc gặp gỡ với cô hiệp sĩ đến từ dị giới đã giúp ông lấy lại cảm hứng sáng tác. Về phía Livia, cô bị sa thải chỉ sau một ngày thử việc. Livia quá nổi bật để theo dõi mục tiêu, não thì cá vàng quên trước quên sau,
lại còn không biết dùng đồ công nghệ, tức lên là đập phá máy tính. Nói chung, cô không có tố chất để làm công việc đòi hỏi trí óc. Bà cô này là Isaki Brenda, một loli hợp pháp. Tuy nhỏ con vậy thôi nhưng cô ấy đã 34 tuổi rồi, trong trường hợp này thì không tồn tại anh FBI nào cả. Sarah bắt đầu ảo Conan khi cho rằng cô ấy bị ép uống thuốc APTX4869 rồi bị teo nhỏ. Sosuke vội ngắt lời bảo Sarah xem anime ít thôi. Công việc được bàn giao lần này lại là theo dõi ngoại tình, khách hàng là người chồng giám đốc đang muốn ly hôn nhưng người vợ không chấp nhận. Sarah có phép tàng hình rất có ích cho vụ lần này nhưng nó có khuyết điểm, cơ chế tàng hình là phủ bên ngoài cơ thể một lớp màn có thể bẻ cong ánh sáng, làm người bên ngoài không nhìn vào trong được, nhưng đồng thời nó cũng làm người bên trong không thấy được. Cách sử dụng hiệu quả nhất là thò mỗi cái đầu ra ngoài trông khá là kinh dị. Đã 1 giờ trôi qua, người vợ vẫn không có hành động nào khả nghi, chỉ có một anh thợ làm vườn đến tỉa cây trong vườn. Nhưng đáng tiếc thay cho người chồng, anh thợ này không đến làm vườn mà ảnh làm tình. Lại 1 giờ nữa lại trôi qua, trực giác của thám tử mách bảo Sosuke có điều mờ ám trong nhà, cây cối còn nguyên mà anh thợ làm vườn không thấy đâu nên đành để Sarah bay lên xem thử. Sarah đang ngó vào nhà xem thì ối rồi ôi, NTR. Cảnh tượng anh thợ làm vườn đang chữa lành trái tim tổn thương cho người vợ đã vấy bẩn đôi mắt cô bé. Sosuke xem được bức ảnh cũng lắc đầu ngán ngẩm, chỉ có bà luật sư này khoái khoái ngồi cười nãy giờ. Được cái tiền thưởng cho vụ lần này nhiều đến mức bằng cả tuần trước cộng lại. Livia sau khi trở lại làm người vô gia cư vẫn chưa tìm được việc làm. Đã mấy ngày chưa có gì bỏ bụng nên dạ dày cô cũng kêu lên vì đói. Thế nhưng chẳng còn một xu dính túi, Livia đành phải bắt châu chấu mà ăn. Dù vậy, khi đói ăn côn trùng cũng thấy ngon, ít nhất nó giúp cô cầm cự để đối đầu với những ngày tháng khó khăn sắp tới. Gần đây, trong khu phố rộ lên hội thánh Đức Chúa Trời. Tổ chức này được thành lập nhằm mục đích lùa gà, bán hàng giả hàng nhái kém chất lượng và thu nạp tín đồ nhằm mở rộng phạm vi hoạt động. Vì là người nhẹ dạ cả tin, Livia dễ dàng bị dụ dỗ bởi lời mật ngọt của bọn họ. Giáo phái này còn thâm độc tới mức sản xuất tiền tệ riêng cho các con chiên sùng đạo. Nhưng đây là vé một chiều, tức là không thể đổi tiền tệ này sang yên Nhật được. Các tín đồ đều có đặc điểm chung là gặp bất hạnh hay khiếm khuyết nào đó trong cuộc sống. Việc họ đắm chìm vào đức tin bởi vì họ cảm thấy được cứu rỗi khi sống trong môi trường có nhiều người thất bại giống như mình. Đứng đầu giáo phái là giáo chủ Noa, người được cho là có sức mạnh thần bí có thể chữa được bách bệnh, đem đến vận may và xua tan vận rủi. Khi cô ấy đang diễn thuyết thì bất ngờ bị một tín đồ mất kiểm soát kề dao vào cổ. Nguyên nhân là do chị gái anh ta từng là nạn nhân của giáo phái bất lương này. Gia đình anh cũng vì thế mà tán ra bại sản, anh ta cũng mất cơ hội được học đại học như bao người. Tuy nhiên, lời buộc tội của anh hoàn toàn không có tác dụng khi Noa vẫn diễn rất đạt vai thần linh. Cô không hề trách anh ta, mà còn khuyên mọi người hãy tha thứ cho đứa con lạc lối này. Nhờ đó mà tất cả tín đồ đều không hề có chút nghi ngờ. Hết cách, anh ta tự đâm vào bụng mình để chứng minh Noa không dùng được phép thuật. Livia bên dưới nhìn thấy thì cũng biết bà lùn kia là hàng pha ke rồi, không thể để mọi chuyện đi quá xa được, Livia đành phải ra tay cứu thanh niên kia. Cô nhẹ nhàng bước lên sân khấu rút con dao ra, sau đó liền hô biến cho vết thương lành lại. Chứng kiến khoảnh khắc thần kỳ này, bây giờ trong mắt Noa Livia không khác gì đấng cứu thế, cô chắp tay khẩn cầu ngài hãy lãnh đạo chúng tôi. Không muốn rước phiền phức vào người, Livia liền vội từ chối rồi chạy đi mất, bỏ lại Noa với niềm tin tuyệt đối, một ngày nào đó hai người sẽ gặp lại. Đây là Haruka, đàn em của Sosuke, cô ấy và anh từng là đồng nghiệp tại văn phòng thám tử Kusanagi, chi nhánh văn phòng thám tử lớn nhất tỉnh Gifu. Vì bất đồng quan điểm với cấp trên mà Sosuke đã chọn vứt áo ra đi. Trùng hợp thay, sếp cũ của Sosuke lại chính là bố của anh, và người đàn ông đó cũng là chủ hộp đêm Tây Vịn mà Livia đã vào làm hôm trước. Hôm nay, Haruka đến đây là để bàn giao cho Sosuke điều tra một vụ bắt nạt ở trường học. Nữ khách hàng này gần đây phát hiện con gái mình cư xử rất kỳ lạ. Cô bé thường xuyên tự giặt giày và đồng phục, sách vở lúc nào cũng ướt. Tuy nhiên, khi được mẹ hỏi, Yuna nói rằng mình không hề bị bắt nạt. Phụ huynh cũng đã liên hệ nhà trường nhưng vẫn không có thêm thông tin gì. Thế là hôm sau Sosuke và Sarah đến nhà cô ấy để điều tra thêm. Vừa thấy người lạ vào phòng, Yuna đã bất ngờ rồi chuyển sang tức giận khi Sosuke giới thiệu mình là thám tử. Dù Sosuke đã cố làm mọi cách, nhưng Yuna vẫn cứng đầu không chịu thừa nhận mình bị bắt nạt. May mà có Sarah ở đây, vì rất thích đọc sách nên Sarah có vốn kiến thức phong phú trên nhiều lĩnh vực. Vô tình nó cũng trùng sở thích với Yuna, do đó hai cô nhóc dễ dàng bắt chuyện và trở nên thân thiết. Sau khi tạo được sợi dây liên kết giữa hai người bạn, Yuna cũng dần mở lòng hơn với Sarah. Cuối cùng cô bé cũng thừa nhận mình thực sự bị bắt nạt ở trường. Bọn nó xịt nước vào người cô, làm bẩn đồng phục và xé sách giáo khoa. Chuyện này đã diễn ra như cơm bữa, Yuna nghĩ chỉ cần cố gắng chịu đựng thì bọn chúng cũng dần chán thôi. Cô chọn im lặng vì không muốn gây rắc rối cho mẹ. Phụ huynh của đứa cầm đầu bọn bắt nạt là chủ tịch công ty mẹ Yuna đang làm. Người mẹ đứng ở ngoài nghe thấy điều này cũng không kiềm chế nữa. Bà xông vào ôm Yuna, nói rằng con đã suy nghĩ quá nhiều, dù mẹ có bị sa thải thì cũng không quan trọng bằng con phải trả thù. Được mẹ động viên, Yuna lấy lại tự tin,
cô bé tuyên bố ngày mai lên trường đập chết mịa bọn nó luôn. Tất nhiên là Sosuke không đồng ý với hành động bạo lực này. Anh đề xuất Iuna hãy dùng camera giấu kín ghi lại quá trình bắt nạt của bọn chúng, rồi để pháp luật giải quyết. Đúng như dự kiến, bây giờ Iuna đã có đủ bằng chứng trong tay. Bước cuối là gửi cho bà luật sư Loli thì cô không cần phải lo về chuyện này nữa. Thông qua vụ lần này, Sarah đã có được người bạn đầu tiên ở thế giới mới. Cô bé bày tỏ ý muốn đến trường để được tiếp xúc với các bạn đồng trang lứa. Vấn đề đau đầu lúc này là làm sao để một đứa trẻ không có hộ khẩu như Sarah có thể đăng ký nhập học được. Tạm gác lại chuyện của Sarah, Livia hiện đang gặp rắc rối lớn khi mùa đông sắp cận kề, cái lạnh buốt giá khiến cô không thể tắm sông được nữa. Livia thầm ước, nếu mình có phép thuật như công chúa thì đã tốt rồi, nhưng nghĩ đi nghĩ lại, đáng lẽ tùy tùng như mình phải tạo ra nơi ở tốt cho công chúa, giờ mình lại là người vô gia cư, bản thân còn lo không xong thì lo cho người khác cái nỗi gì. Tình cờ Livia gặp được Asumi, cô ấy cũng đang gặp khó khăn về vấn đề tài chính. Asumi có ước mơ làm ca sĩ và thành lập một ban nhạc, nhưng vì điều kiện quá eo hẹp nên các thành viên khác đã quyết định rời nhóm. Thực tế thì luôn phũ phàng dù Asumi đã ra sức thuyết phục. Ban nhạc của nhóm họ thành lập theo kiểu tự phát, không thông qua huấn luyện bài bản nên chỉ nhận được ý kiến trái chiều. Số lượng khán giả đến xem cũng thấp, đặc biệt là về kinh tế, họ không có nguồn vốn vững chắc để duy trì hoạt động của nhóm thì chuyện giải thể là điều tất yếu. Trong lòng mỗi thành viên cũng không còn khao khát cháy bỏng như Asumi, ra đời mà không có quyết tâm bị dập tơi tả là gục ngã ngay. Asumi mang vẻ ủ rũ đến quán cà phê ăn sáng, trùng hợp là Sarah và Sosuke cũng ở đây. Cũng nhờ đó mà Asumi như quên đi ưu phiền sau khi chứng kiến bài hát hài cốt của bé Sarah. Để tiếp tục chương trình văn nghệ, Asumi tự tin bước lên sân khấu để thể hiện giọng hát của mình. Khi cô ngân lên từng giai điệu đầu tiên, mọi người đều phải trầm trồ thán phục, đến cả Sosuke còn lầm tưởng cô ấy là ca sĩ chuyên nghiệp. Nhận được cơn mưa lời khen từ những khán giả bất đắc dĩ, Asumi như được tiếp thêm động lực. Cô bồi hồi nhớ lại thời cấp 3, đã từng có một Asumi làm khuynh đảo cả trường học, quả nhiên cô vẫn không thể từ bỏ âm nhạc được. Đã được một thời gian kể từ lần cuối Livia gặp thanh niên tóc vàng, lần này hắn ta lại đem cho cô một công việc mới. Sau vụ lần trước, Livia cảnh giác hơn hẳn, cô thầm nghĩ chắc tên này lại bày trò gì đó mờ ám nữa chứ gì. Tuy nhiên, Livia quá non nớt so với cái mỏ dẻo của hắn. Khi hắn nói đây là công việc lành mạnh hợp pháp có thể giúp ích cho người khác thì Livia liền thay đổi thái độ. Công việc đơn giản, chỉ cần xếp hàng chờ đến lượt để mua mô hình Gundam giới hạn. Livia thắc mắc, tại sao anh lại không tự mua? Hắn giải thích rằng, mỗi người chỉ mua được 2 bản giới hạn, nhưng có những người bận đi làm không thể xếp hàng chờ, hay vì họ sống quá xa cửa hàng nên không mua được. Anh ta sẽ đứng ra làm trung gian, thu mua rồi bán lại, lấy phần hoa hồng chênh lệch đó làm lợi nhuận. Lời giải thích của anh ta hoàn toàn thuyết phục được Livia. Thế là sáng hôm sau, cô xếp hàng chờ và mua được một đống đồ. Tuy có những chủ cửa hàng khó tính cần thêm thông tin từ người mua, nhưng hắn ta đã có chuẩn bị từ trước. Chỉ là Livia bị não cá vàng, bí quá cô đành lật phao ra xem, thành công qua mắt bác chủ cửa hàng. Cầm tiền trong tay, Livia hí hửng rời đi vì nghĩ mình vừa làm việc tốt. Đúng lúc đó, cô chạm mặt Sarah đang tập xe đạp trên đường. Sau đôi lời hỏi thăm, Livia cũng kể chuyện vừa rồi cho công chúa. Vừa nghe xong, Sarah đã tức giận đến mức hét lên, ngươi thật là ngu ngốc. Sosuke giải thích cho Livia hiểu rằng, thanh niên tóc vàng kia thuộc đại lý bán lẻ. Họ chuyên thu mua số lượng lớn rồi bán lại với giá cao hơn. Việc này giống như đầu cơ tích trữ, đại lý bán lẻ sẽ độc chiếm hàng hóa bằng cách mua hết tất cả. Khi hàng hóa trở nên khan hiếm thì nó sẽ bắt đầu tăng giá, như vậy họ có thể thao túng thị trường bằng cách đặt giá theo ý muốn. Người mua thì có nhu cầu, nhưng do mặt hàng đó đang khan hiếm, thành ra họ sẵn sàng trả cái giá cao hơn niêm yết để sở hữu sản phẩm. Mặt khác, nhà sản xuất cũng không dám tăng số lượng sản phẩm do họ không nắm rõ nhu cầu của người mua. Nếu số lượng sản phẩm quá nhiều nhưng ít người mua thì có thể dẫn đến thua lỗ. Giá cả hiện tại cũng không bằng giá trị thực sản phẩm đem lại do đã bị nhà bán lẻ thao túng. Chỉ cần cửa hàng niêm yết cao hơn giá chợ đen thì cũng chẳng có ai mua và câu chuyện thua lỗ vẫn xảy ra. Nghe hai người kia thông não mà Livia bủn rủn tay chân, cô hiểu bản thân mình đã tiếp tay cho bọn gian thương phá hủy thị trường. Thôi thì chuyện cũng đã lỡ, công chúa cũng không trách phạt gì, Livia tự hứa với lòng sẽ không mắc thêm sai lầm nào nữa. Sau ngày hôm đó, phú bà Noa vẫn đang miệt mài mô phỏng lại hình ảnh 3D của Livia, mục đích cho việc này là tạo ra bức tượng để các con chiêng thờ phụng. Nhưng muốn hoàn thành dự án thì cần quét 3D cơ thể thật của cô ấy, thế là Noa đã nhờ thám tử và tìm được nơi Livia đang ở. Dù mới là lần thứ 2 gặp nhau nhưng Noa vẫn không kìm chế nổi khi đứng trước đấng cứu thế. Cô nàng quắn quéo muốn dụng chứng khi Livia vẫn còn nhớ đến tên mình. Sẵn tiện Livia hỏi thăm về tình trạng của anh chàng bị thương hôm trước. Được biết, sau khi được Livia chữa trị, anh ta vì cảm mến trước sức mạnh của cô mà đã chọn con đường tà đạo là gia nhập giáo phái bất lương này. Tất nhiên Livia không hề vui khi mình đã khiến anh ấy lầm đường lạc lối. Cô khuyên Noa, nếu muốn nhận được sự chú ý của mình thì hãy làm từ thiện, đừng đi lừa đảo nữa. Noa với vẻ mặt hớn hở như kiểu thời tới rồi bay ơi. Cô nói về dự án làm tượng Livia rồi bán cho mọi người, như thế thế giới sẽ không còn xung đột,
nhân loại sẽ được hòa bình mãi mãi. Livia ngây thơ làm sao hiểu được, người trước mặt đang cùng mình đến ảo tưởng. Cô đồng ý làm người mẫu cho Noah, bù lại sẽ được Noah trả tiền cho dự án này. Việc đó đồng nghĩa, bắt đầu từ ngày hôm nay, Livia sẽ được phú bà bao nuôi. Đến nhà Noah, thứ đầu tiên đập vào mắt Livia là cái máy quét to tổ bố, cô cũng bước vào bên trong để thử nghiệm. Chỉ mất vài giây, dữ liệu mô hình 3D của Livia đã được hiển thị trên màn hình. Cô không ngờ thứ này có thể mô phỏng chi tiết cơ thể mình chính xác đến như vậy, nhưng nếu muốn tạo ra mô hình hoàn hảo nhất thì cần dữ liệu trần trụi hơn. Livia vui vẻ đồng ý cởi đồ, còn phú bà Noah đang thèm thuồng đến chảy nước mắt. Quét xong rồi Noah đem 2 triệu yên trả cho Livia, đây là tất cả những gì cô ấy đang có. Nếu Livia không nhận thì cô phải làm cố vấn sản phẩm cho dự án này và sẽ sống ở nhà Noah. Kể từ hôm đó Livia không còn phải lo cái ăn cái mặc nữa, cô sống như vua trong cung điện, còn muốn ra ngoài ăn chơi thì bảo Noah đưa tiền. Giờ giàu có rồi nên Livia cũng muốn thử một chút đỏ đen, kết quả là bị thua sấp mặt, cô tức tối bỏ đi, hẹn một ngày nào đó sẽ lấy lại tất cả. Sau đó Livia đến phòng tắm hơi để xả stress và tình cờ chạm mặt Asumi. Cô ấy cho biết nhóm nhạc của mình đã tan rã rồi, nên cô hiện đang làm việc bán thời gian ở phòng karaoke sẵn tiện luyện hát luôn. Asumi hỏi qua tình trạng của Livia thì mới biết, nhỏ này đang làm bé đường cho phú bà. Dù Livia không hiểu Sugar Baby là gì, nhưng tự nhiên được Noah bao nuôi thì giống thế thật. Thấy vậy Asumi ngỏ lời muốn cùng Livia thành lập nhóm nhạc, dù sao cũng rảnh rỗi nên Livia cũng không có lý do gì để từ chối. Cô đồng ý đảm nhận vai trò guitar chính cho nhóm, chỉ vậy thôi mà khiến Asumi vui cười hớn hở. Livia vào việc ngay và luôn, chỉ sau một tuần cô có thể thành thạo guitar mà ngay cả dân chuyên như Asumi cũng phải trầm trồ kinh ngạc. Nhưng vì không tìm được thành viên mới cho ban nhạc, cũng như không còn cảm hứng sáng tác nữa, nên Asumi cùng Livia tìm đến Noah để xin thêm ý kiến. Noah nghe thử bản demo thì chua chát nói rằng nếu bé Asumi muốn trở thành chuyên nghiệp thì ngày đó còn xa lắm, không có năng khiếu sáng tác thì để phần đó cho người khác thì hơn. Livia thấy thế thì muốn nhờ Noah sáng tác hộ nhóm mình, cơ mà bà này chuyên sáng tác mấy bản nhạc nền bay lắc tẩy não tín đồ thì liệu có ổn không? Noah mở một đoạn nhạc nền cho hai đứa kia nghe thử, công nhận lú như con cú luôn, nhưng cũng có một số bản sôi động khá phù hợp với định hướng của ban nhạc. Thế là Livia lôi kéo Noah vào nhóm, được đấng cứu thế ngỏ lời làm sao mà Noah từ chối được, cô nàng quắn quéo vui sướng nghĩ thầm. Nếu mình gia nhập ban nhạc thì có thể bên cạnh Livia ngay cả khi hoàn thành dự án búp bê. Không những thế mình có thể làm những hành động thân mật trong lúc luyện tập với cô ấy nữa, chỉ nghĩ đến thôi mà đã chảy nước dãi rồi. Tiếp nối câu chuyện Sarah muốn được đến trường, hôm nay Sosuke cùng cô bé đến văn phòng luật sư để nhờ tư vấn. Với một luật sư VIP Pro như Aisaki thì 30 phút trò chuyện đáng giá 5.000 yên, nhưng vì Sosuke là grad nên lần tư vấn này là miễn phí. Sosuke ấp úng hỏi rằng nếu một người không có quốc tịch muốn làm thủ tục nhập học thì có được không? Sarah muốn được đến trường để có thêm nhiều bạn mới. Aisaki thẳng thắn đáp lại, hồi nhỏ tôi cũng làm gì có đứa bạn nào, và việc một đứa trẻ 10 tuổi không rõ lai lịch muốn đến trường là điều không dễ. Nếu muốn làm hộ khẩu chắc phải đút lót cán bộ, hoặc là con ông cháu cha thì mới mong chót lọt được. Aisaki vẫn còn hoài nghi về thân thế bí ẩn của Sarah, việc Sosuke quan tâm đứa trẻ đó như thế khiến cô cảm thấy khó chịu. Đã thế bà trợ lý còn bơm điều, nếu cô bé là con riêng của anh ấy thì chuyện này sẽ trở nên hợp lý. Anh ta có ngoại hình, thể chất và trí tuệ, những thứ này dễ dàng khiến phụ nữ bị thu hút, nên chuyện có nhiều mối quan hệ cũng không phải là lạ. Aisaki cười trừ, cậu ta nghèo rớt mồng tơi, tính tình lại lạnh nhạt không ga lăng thì ai mà thèm chứ. Nói đến đây cô trợ lý nhấn mạnh rằng nếu sếp không cố gắng cải thiện bản thân để gây ấn tượng cho anh ấy thì có ngày cũng sẽ bị người khác cướp mất thôi. Cùng lúc đó Sosuke và Sarah đang theo dõi người đàn ông này, anh ta là chủ cửa hàng rượu và người yêu cầu là vợ của đối tượng điều tra. Khoảng 3 tháng trước, thời gian giao hàng của anh đột nhiên dài hơn một cách bất thường, thỉnh thoảng lại mang bánh ngọt về nhà. Sự gia tăng của các hành động không thường thấy là dấu hiệu điển hình cho việc ngoại tình. Đã vài giờ trôi qua, anh ấy vẫn không có hành động nào kỳ lạ, ngay cả khi là khách hàng nữ thì cũng không có tương tác gì đặc biệt. Anh ta làm việc rất nghiêm túc và cẩn thận, có vẻ rất được khách hàng tín nhiệm. Vào ngày tiếp theo cả hai vẫn chưa thu được kết quả, chỉ thấy anh ta một mình vào trường đua ngựa. Hóa ra anh này giống bác Mori, là một người cực kỳ cuồng đua ngựa, anh ấy sôi máu hú hét như khỉ khác hẳn với lúc làm việc. Thậm chí hai người kia còn không chắc có đúng là đối tượng theo dõi không nữa. Sarah bắt đầu thấy cuốn bộ môn này nên xin Sosuke cho phép mình đặt cược ở vòng tiếp theo. Trái ngược với Livia rất xui xẻo với trò gacha, Sarah lại bình tĩnh phân tích con ngựa nào có khả năng thắng cao nhất rồi mới đặt cược. Kết thúc vòng đầu tiên Sarah đã lãi hơn 30 lần, tức là từ 100 yên ban đầu, Sarah đã kiếm được hơn 3.000 yên. Sau đó Sosuke tiếp tục cho Sarah lựa chọn, đến vòng thứ 11 Sarah lại thắng đậm gấp 70 lần, tương ứng với 140.000 yên, cộng với số tiền trước đó Sarah đã có hơn 230.000 yên trong tay. Số tiền này lớn tới mức hơn cả lương của Sosuke tháng này. Sosuke ngơ ngác tự hỏi, đây là đâu, tôi là ai, con nhỏ này hack game mà. Đúng lúc này người chồng kia cũng lại chúc mừng bọn họ, vậy là không có vụ ngoại tình nào cả. Dưới ánh hoàng hôn thắm đãng nắng vàng trong buổi chiều tà, Sosuke nghiêm túc hỏi Sarah rằng,
cô có muốn trở thành con của tôi không? Sau đó Sosuke đến văn phòng thám tử Kusanagi để nhờ ông bố làm hộ khẩu cho Sarah. Dù đã lâu không gặp nhưng gặp rồi thì ông bố cà khịa thằng con không thương tiếc. Ông ấy có vẻ khá thích trẻ con nên dùng lời lẽ rất ngọt ngào với bé Sarah. Cho đến khi Sosuke nói cô bé là con rơi của mình thì ổng mới sốc đến phụt cả nước. Đang yên đang lành tự nhiên có cháu nội thì không sốc mới lạ. Sosuke cũng bắt đầu bịa ra câu chuyện, thời còn cấp 3 anh chơi bời với một người phụ nữ lớn tuổi để rồi lòi ra cô nhóc này. Khoảng một thời gian trước mẹ nó dẫn Sarah đến nhà rồi đi mất, nhưng vì không làm khai sinh nên cô bé không có hộ khẩu và cũng không thể đi học được. Câu chuyện nghe cực kỳ vô lý thì làm sao qua được mắt bố hả con? Thật ra ông Kusanagi đã cho người điều tra từ trước. Cái ngày Sarah đáp xuống ở cổng dịch chuyển, cô bé đã cho nổ công viên gần đó làm náo loạn cả khu phố. Có người đã nhìn thấy Sarah và Sosuke cùng lên taxi, nhưng trong báo cáo nhận được, ông Kusanagi không phát hiện cô bé nào có mô tả giống Sarah cả. Nói đến đây, Sarah thừa nhận mình đến từ dị giới, còn Sosuke là một người tốt bụng nên mới chịu khó lo cho cô bé đến như vậy. Ngạc nhiên là ông Kusanagi tin vào lời Sarah mà không hề thắc mắc. Vì là sếp lớn trong ngành thám tử, nếu cô bé nói dối thì ổng phát hiện ngay. Bây giờ thằng con trai cưng còn cúi đầu xin giúp đỡ, nên làm sao ông ấy có thể từ chối được. Ổng còn cho người cơ cấu làm sai giấy tờ để Sarah có thể đến trường, đúng là sếp lớn có khác. Do cách tính lịch ở vương quốc Sarah khác với thế giới hiện đại, thành ra cô bé bị giảm đi 1 tuổi và chỉ có thể đăng ký vào bậc tiểu học. Trước đó Sarah đã cùng gia đình đi mua đồ dùng học tập. Ông Kusanagi bảo nhỏ cứ chọn cái con thích, còn tiền bạc để ông nội lo hết. Thế là Sarah chọn ngay chiếc cặp giống với Conan, dù chiếc cặp này đắt tới tận 70.000 yên, thậm chí số tiền này còn có thể mua được cả PS5. Sosuke nhìn cái giá trên trời mà mặt tái mét, Sarah thật có số hưởng khi có ông nội xịn. Buổi học đầu tiên của Sarah tại thế giới mới được bố và ông nội tiễn tới tận cổng trường. Lúc này chỉ tội mỗi Iona, cô bé đã chuyển trường nhằm được học chung với Sarah, mà nhỏ kia giờ lại đang kẹt ở tiểu học nên Iona đã trở thành học sinh trung học cô đơn. Nhỏ chỉ biết cay cú hét lên, lộn cái bàn. Trong lớp ai cũng ngạc nhiên khi Sarah hoàn thành bài tập quá dễ dàng. Cô bé đem lại cảm giác khó tả cho các bạn, không những dễ thương mà còn thông minh nữa. Đến giờ ra chơi đã có người bạn đầu tiên đến bắt chuyện với Sarah. Thằng nhóc hỏi rằng cậu có học thêm hay thuê gia sư riêng không? Tất nhiên với trình độ của mình thì Sarah không cần ai trợ giúp cả. Thanh niên này trước kia từng là top 1 server môn toán nhưng lại bị mọi người ghét do bẩn tính, có mỗi gương mặt đẹp trai và thành tích học tập đáng để tự hào. Nay với sự xuất hiện của Sarah thì danh hiệu đó cũng bị cướp mất, thành ra thằng nhỏ còn đúng mỗi cái nịt. Sarah khuyên cậu ta rằng, ôi bạn ơi, đừng nản lòng như thế, nếu cuộc sống khó khăn quá thì đi theo làm đệ cho chị, đảm bảo sướng như phò vua chúa luôn. Cô em nghe xong như được nhìn thấy ánh sáng của Đảng, nó hớn hở cảm ơn Sarah vì đã chịu thu nạp mình. Không chỉ con trai mà ngay cả con gái cũng bị Sarah thu hút. Sarah đã nhớ hết tên các bạn thông qua danh sách lớp được dán ngoài cửa, thành ra bây giờ cô bé được lòng hầu hết các bạn trong lớp. Đặc biệt là hai ông này, mới gặp con người ta lần đầu mà đã chịu không nổi đòi kết hôn với cô bé, tất nhiên là Sarah chê vội đợi chị lớn đi mấy thằng danh con. Nhưng vì quá nổi bật nên Sarah không thể tránh khỏi ánh mắt ganh tị của một số bạn. Cô bé này nói rằng chắc Sarah giống kiểu con đũy lẳng lơ rồi. Cơ mà nhỏ cũng đâu có hiểu con đũy lẳng lơ có nghĩa là gì. Nó nói vậy là do nghe bố gọi mẹ mình như thế trong phòng, họ còn rên rỉ trông có vẻ rất thô bạo. Nếu đã vậy hội trưởng nhi đồng này sẽ dạy kẻ lẳng lơ kia một bài học. Bọn nó lừa Sarah vào nhà kho để nhốt cô bé lại, Sarah cũng không nghĩ nhiều mà đi vào đó, thế là đám kia từ bên ngoài đã khóa cửa lại. Gọi mãi mà mấy đứa kia không trả lời nên Sarah cho nổ tung luôn cánh cửa. Nhỏ từ từ bước ra ngoài với vẻ mặt tỉnh bơ và cũng không hề giận dỗi khi tụi kia chơi xấu mình. Sarah nói rằng đâu cần phải tức giận với mấy trò trẻ con này, thay vì hạ thấp người khác thì bản thân hãy cố gắng nhé bạn hiền. Giống như Đường Tăng khi đã lấy được kinh, bà hội trưởng nhi đồng nghe những lời này cũng đã được giác ngộ. Đột nhiên nhỏ quỳ xuống, ngài Sarah, xin hãy cho phép tôi làm con chó của ngài, hãy cho tôi làm nô lệ để được ở bên ngài, tôi sẽ làm mọi thứ vì ngài. Sarah giật mình kiểu, what the fuck bro, làm bạn bè bình thường không được hay sao? Nhưng mặt cô bé kia nhìn quyết tâm quá, Sarah đành chiều theo ý nhỏ. Vậy là kết thúc ngày đầu tiên Sarah đã có 4 thằng đệ và 3 cô người hầu. Phía bên Livia, dự án phát triển búp bê của cô đang ở giai đoạn cuối cùng. Noa chém gió rằng công đoạn này rất quan trọng nên không thể dùng máy móc mà phải điều chỉnh bằng tay thật tỉ mỉ. Chủ yếu là cô ấy muốn sờ soạng Livia bằng tay để thỏa mãn thú tính. Đến giờ giải trí bằng bộ môn thể thao mạo hiểm, Livia chẳng cần lên tiếng thì Noa đã xòe tay đưa tiền. Người ta thường nói, còn thở là còn gỡ, dừng lại là thất bại. Khi bạn trở thành bạc thủ chuyên nghiệp thì bạn sẽ nghe được tiếng gọi của đồng tiền. Livia nhắm mắt tập trung, hồi tưởng về những lần thua lỗ hôm trước, quả nhiên cô đã thành công unlock được kỹ năng này. Cơ mà sao kết quả nó lạ lắm, chắc có lẽ do Livia chưa học hết khóa học của thầy Tú Sena. Không nản lòng, vấp ngã ở đâu thì đứng lên chỗ khác, Livia quyết tâm đổi vận bằng bộ môn đua ngựa, lần này cô nhất định sẽ mang tiền về cho Noa. Tiếc là đời không như mơ, Livia chơi cháy túi đến cái nịt cũng chẳng còn.
Noa đến đón cô ấy về nhưng không hề có một lời trách móc. Thậm chí cô động viên Livia rằng, người không chơi là người không thắng, lần sau nếu có thua thì ngài hãy tất tay, tôi nguyện bán hết cả tài sản để ngài được chơi thỏa thích. Livia vui mừng, được thôi, lần sau tôi sẽ chọn đua xe và gấp đôi đến chết, quá trời sa đọa luôn rồi Livia ơi. Hôm nay Sosuke lại đến văn phòng luật sư Aisaki để nhận việc điều tra ngoại tình. Nói mới nhớ không thấy bé Sarah đâu nhỉ, thì ra là cô bé đã đi học từ sáng rồi. Aisaki thắc mắc, làm sao nhỏ có thể đi học khi không có sổ hộ khẩu chứ? Sosuke đáp rằng, thật ra cô bé là con rơi của anh nên anh đã làm khai sinh và hộ khẩu hợp pháp cho nó rồi. Tất nhiên bà luật sư Loli không muốn tin vào chuyện này, bởi vì nếu cưới Sosuke thì chẳng phải sẽ trở thành mẹ của Sarah sao? Mới nghĩ đến đây thôi mà đã thấy đau đầu rồi, nhưng cô trợ lý lại cho rằng đây là cơ hội thích hợp để Aisaki có thể tiếp cận Sosuke. Bây giờ anh ấy đã có thêm một đứa con nên gánh nặng kinh tế cũng sẽ tăng thêm, trong khi lương của nghề thám tử thì lại bèo bọt, thành ra nếu có một người vợ giàu có như Aisaki thì nó lại hợp lý vờ lờ. Vấn đề quan trọng là Aisaki phải làm thế nào để thể hiện sức hút trước mặt anh ấy. Chứ bây giờ cô đã quắn quéo lắm rồi, nhìn tấm ảnh của khách hàng còn tưởng tượng ra cảnh giường chiếu của mình với Sosuke. Đang lúc cao trào thì Sarah lại xen ngang khiến cô đập đầu cay cú. Aisaki bắt đầu gợi ý cho Sosuke, nếu anh đi công tác vắng nhà thường xuyên thì cần một người chăm sóc cho bé Sarah nhỉ, một người mẹ chẳng hạn. Sosuke đồng tình nhưng lại than thở, ai lại muốn kết hôn với một thám tử nghèo kết xác lại còn có con nữa. Cái đó vì anh không biết thôi, có một người luôn sẵn sàng làm vợ của anh mà anh không hề để tâm đến. Tiếc là Sosuke không nhận ra tình ý của cô nàng, anh bỏ đi mất để lại Aisaki với vẻ mặt thất vọng. Dù thế Aisaki vẫn sẽ không từ bỏ tình yêu đời mình, điều cô cần lúc này là ai đó có thể dạy mình cách quyến rũ đàn ông. Nói đến đây thì còn ai khác ngoài Haruka, Aisaki nói bóng gió về mẫu người đàn ông mình thích chứ không nhắc về Sosuke. Nếu cô nói thẳng ra thì sẽ không biết như thế nào khi cả hai đều thầm yêu một người. Phương pháp Haruka hay dùng để đánh gục đàn ông là tiếp xúc cơ thể, chỉ cần ngồi gần rồi giả vờ động chạm thì cũng có thể khiến đối phương dùng mình. Bước tiếp theo hãy nới lỏng cổ áo để lộ khe ngực và sâu ra vòng một đầy đặn. Cơ mà bà Loli này làm gì có ngực nên cả hai phải chuyển qua phương pháp nấu ăn tại nhà. Bắt đầu từ món đơn giản như thịt hầm khoai tây, tuy không tốn nhiều công sức nhưng món ăn lại trông rất cầu kỳ. Lần đầu Aisaki vào bếp nên món ăn chưa được hoàn thiện lắm dù vị cũng không đến nỗi tệ, quan trọng hơn hết cô đã đặt tấm lòng để tạo ra nó biết đâu có thể làm anh ấy cảm động. Thế nhưng thật xui xẻo cho Aisaki, hôm qua Iuna cũng làm món tương tự đem cho nhà Sosuke một nồi, con bé nấu ăn ngon khiến anh phải khen lấy khen để. Aisaki biết mối tình của mình hết cứu thật rồi, cô run rẩy nhìn cô trợ lý chỉ biết lắc đầu ngao ngán. Ngày Giáng sinh đến cũng là lúc Sarah chìm vào thế giới ẩm thực. Từ 4 thằng đệ với bánh quy Noel, đám con nít với mì cay cấp độ 7, hay ba nhỏ nô lệ với lẩu thái hải sản. Thậm chí ông nội đại gia của cô còn chất chơi tới mức bao luôn cả quán, để mọi người có thể hòa mình vào bầu không khí náo nhiệt này. Sarah ăn nhiều đến mức sưng cả bụng, cô than thở về việc sống như vua chúa cũng có cái khổ của nó. Đúng lúc này, Livia đến nhà để tặng quà Giáng sinh cho Sarah, cô cho biết mình đã không còn là người vô gia cư nữa. Sarah nghe được thì cũng yên tâm phần nào khi cô ấy đã có công ăn việc làm ổn định. Livia vẫn còn nhớ nhiệm vụ của mình là tạo ra một thế giới bình yên cho công chúa. Nhưng Sarah nói rằng mình đã là con của Sosuke và đã đăng ký hộ khẩu ở thế giới này, nên Livia không cần phải đi theo cô bé nữa. Kể từ giờ phút này, sẽ không còn là công chúa Sarah hay hiệp sĩ Livia, thay vào đó họ sẽ là công dân bình thường. Sarah nhắn nhủ với Livia, cô hãy sống tự do theo cách của mình, dù không còn mối quan hệ chủ tớ nhưng ta vẫn xem cô như một người bạn, điều đó sẽ không bao giờ thay đổi. Livia xúc động quỳ xuống tỏ lòng thành kính, sau đó cô lấy mô hình của mình cho Sarah xem thử. Quả nhiên con búp bê này có chất lượng gia công rất tỉ mỉ, nó còn có thể cử động như người thật và thay được trang phục thậm chí là đồ lót. Dù hào nhoáng bên ngoài là thế, nhưng bên trong con búp bê đang che giấu một sự thật khủng khiếp. Để tái hiện độ chân thật của từng chi tiết nên tóc của nó được làm bằng tóc của Livia, đặc biệt là chùm lông phía dưới cũng được lấy từ chùm lông chỗ ấy của Livia. Sarah cực kỳ kinh tởm vì điều này, cô phang con búp bê vào mặt Livia rồi đuổi cô ấy ra khỏi nhà, nếu không đi thì Sarah sẽ cho nổ tung luôn nơi này. Hết cách, Livia ôm con búp bê buồn bã rời đi. Sau sự kiện nấu ăn thất bại lần trước, Aisaki lại nhờ đến Haruka chia sẻ công thức mới để cưa đổ Sosuke. Aisaki nói rằng người phụ nữ thường mang đồ ăn cho anh ấy chênh lệch tận 15 tuổi nên cô cũng không lo lắm. Bà đang nhắc đến bé Iuna 13 tuổi trong khi Haruka lại nghĩ đó là một bà cô U50. Lần này Aisaki muốn Haruka dạy mình cách làm sô-cô-la nhân dịp Valentine sắp cận kề. Ban đầu nghe qua Haruka có chút chần chừ vì bản thân cô cũng chưa từng thử. Để làm ra thanh sô-cô-la hoàn hảo chắc chắn sẽ rất tốn kém và trải qua nhiều quy trình phức tạp. Nhưng khi nhìn thấy Aisaki ngượng ngùng đỏ mặt, Haruka đã bị đánh gục hoàn toàn bởi vẻ đáng yêu đó. Hôm sau họ đến siêu thị chuẩn bị nguyên liệu làm sô-cô-la, mấy cái máy tinh chế này có giá cực kỳ đắt đỏ, thậm chí có cái đắt gần nửa triệu yên. Tuy nhiên vì rất tâm huyết cho chuyện này nên Aisaki cũng không tiếc tay xuống tiền. Cả hai sau đó đã bỏ làm 2 ngày liền để chờ đợi kết quả ưng ý,
Cuối cùng những viên sô cô la nóng hổi cũng đã ra lò, tiếc rằng mấy viên sô cô la này lại không ngon như loại sô cô la đang được bày bán. Họ tiếp tục thay đổi công thức thử đi thử lại nhiều lần nữa, nhưng kết quả trả về vẫn là con số không tròn chỉnh. Hôm nay Suzuki đến văn phòng thám tử để hỏi thăm về tình trạng của Livia. Anh ta cho biết rằng, trước kia mình từng là nhà văn nổi tiếng, nhưng bị dí deadline sấp mặt nên chán bỏ làm người vô gia cư. Khoảng 1 tháng trước anh gặp được Livia, cảm động trước nghị lực của cô gái trẻ. Anh quyết định comeback cho xuất bản cuốn tiểu thuyết dựa trên cuộc gặp định mệnh đó, và hôm nay đến đây là muốn gửi lời cảm ơn đến cô ấy. Sosuke lúng túng đáp, Livia không còn ở đây nữa, bây giờ nó sa đọa lắm anh trai. Hết làm ở hộp đêm lại tham gia đầu cơ tích trữ, hiện còn đang giữ vị trí cấp cao của một giáo hội lừa đảo, ngày đêm ăn chơi cờ bạc, nói chung thì hết sức tệ nạn. Suzuki trầm tư tiếng về cái gầm cầu quen thuộc, bỗng nhiên anh nghe thấy tiếng đàn guitar và bóng dáng người mà mình đang tìm kiếm. Livia đang luyện tập cho màn ra mắt sắp tới, cô bất ngờ không nhận ra được người đàn ông này là Suzuki. Đã một thời gian trôi qua, Livia kể về những khó khăn mình đã đối mặt, cô vẫn nghị lực như ngày nào, nhưng nếu có bất trắc thì Suzuki luôn sẵn sàng giúp đỡ. Anh ngỏ ý sẽ giúp cô thoát khỏi giáo phái nếu họ ép cô làm điều xấu. Livia bảo anh đừng lo, thay vào đó cô muốn nhờ anh sáng tác một bài hát thật hay đến mức có thể làm rung động lòng người. Tuy không thuộc về chuyên môn của một tiểu thuyết gia như anh, nhưng vì người bạn cũ đã ngỏ lời, Suzuki đã viết lên bản nhạc mà ngay cả các thành viên khác trong nhóm đều phải gật đầu khen ngợi. Đến ngày Valentine, hộc tủ của Sarah tràn ngập biết bao nhiêu là quà tặng, phía Yuna cũng vậy. Dù có vẻ ngoài lạnh lùng nhưng cô bé đang dần nhận được thiện cảm từ mọi người, sớm muộn gì cũng sẽ trở thành người nổi tiếng trong trường. Cả hai cũng không quên tặng quà cho nhau để kỷ niệm tình bạn, đặc biệt hơn hết Yuna có làm thêm phần sô cô la để tặng riêng cho Sosuke. Chưa biết ngon dở ra sao nhưng kiểu này thì hết cứu bà luật sư Loli thật rồi. Không ngoài dự đoán, khi Aisaki định tặng quà cho Sosuke thì anh liền vội từ chối, vì nhà anh đã chật kín sô cô la rồi, tội cho Aisaki ghê. Hôm sau là ngày ra mắt nhóm nhạc của Livia, khi cả ba bước ra sân khấu thì các con chiêng cũng bắt đầu chắp tay cầu nguyện. Âm nhạc vang lên khiến những người bình thường không cuồng tín cũng hòa mình vào từng giai điệu. Buổi biểu diễn thực sự xuất sắc đã làm thuyết phục khán giả, vì thế những nhãn hàng quảng cáo, những công ty lớn muốn được ký hợp đồng với họ để chính thức ra mắt trước công chúng. Nhóm nhạc của Livia giờ đây đã nổi tiếng trên toàn cầu, không còn là sân khấu nhỏ lác đác vài người xem. Dưới ánh đèn điện hào nhoáng là nơi ba cô gái thể hiện mình trước sự chứng kiến của hàng vạn người hâm mộ. Trải qua nhiều khó khăn với cả nhóm, Noa như tìm lại được tuổi trẻ, từ nhỏ cô đã được đào tạo để trở thành người đứng đầu giáo phái, chưa từng được một phút sống thật với bản thân. Dựa vào lời ra, Noa muốn được hạnh phúc, cô không còn kiềm chế được mình nữa, Noa từ từ đè Livia xuống. Khi cô bắt đầu định làm chuyện bậy bạ đó thì đột nhiên cảnh sát đã bao vây căn nhà này. Còng số 8 siết tay em, Noa bị bắt về tội thành lập công ty ma, mua cổ phiếu hàng loạt không rõ nguồn gốc, đầu tư tiền ảo trái phép khiến thị trường lũng đoạt. Từ một kẻ đứng trên đỉnh xã hội, Noa rớt thẳng xuống đáy vực sâu tăm tối, lúc này cô chỉ còn biết đặt tương lai của mình vào tay bà luật sư Loli, mong một ngày nào đó sẽ được giảm án.